Ok, xin chào tất cả mọi người nha. Rất vui được gặp lại tất cả mọi người trong video tiếp theo. Và hiện tại thì vẫn đang di chuyển trên cung đường quen thuộc chúng ta, đi qua cung đường Hàm Nghi để qua Trần Thị Kỷ. Dự kiến thì sẽ đi đến với lại Phan Bội Châu. Đó là cuộc hành trình này có thể là nó sẽ chủ yếu là đường phố thôi. Hôm nay thì cũng hơi vội mọi người. Mình đang còn phải đi mua lương thực và sau đó là mình về tham gia lớp học của KOL trên Shopee. Mình sẽ hơi vội và nội dung thì hôm nay cũng chưa biết là chuẩn bị gì nhiều để trao đổi với lại mọi người cả. Đây không? Chủ yếu hôm nay mình ngắm phố đi nhờ. Hôm nay ngày rằm tháng 9 rồi ấy, âm lịch nha mọi người. Thế là chỉ còn 3 tháng rưỡi nữa là tới Tết thôi. Nhanh quá. Mọi người đã chuẩn bị tiền tiêu Tết chưa? Năm nay công ty có dự định là thưởng Tết bao nhiêu chưa? Mình bây giờ làm tự do mọi người, làm được nhiêu ăn nhiêu. Không có trông đợi gì Tết cả. 10.000 đồng một cái, bọc trong chống xe máy. 10.000 đồng một cái, 10.000 đồng một cái, bọc trong chống xe máy. 10.000 đồng một cái, bọc trong chống. Mười giờ là bắt đầu các em nhỏ đã về rồi. Thì đợt rồi thấy có cái phản hồi là cái giờ học của các em đó thì nó kiểu nó cứ lưng chừng á mọi người. Hôm thì trả lúc 10 giờ xa chiều thì 1 giờ đi học, 4 giờ về. Đấy, nó rất là kiểu nếu mà bạn không có người nhà là ông bà đón thì phải thuê xe ôm taxi đón con rồi cho về nhà. Đấy, tất cả một cái khó khăn trong cái lịch trình học. Ngày xưa thì đi học thì ngày học một buổi thôi đó, bây giờ học xong rồi thì về nhà thì ở nhà chơi. Bây giờ trong thành phố mình nếu mà đại học có 2 buổi thì cố gắng là giữ cho tới tan giờ làm luôn đó, ở bán trú, còn không thì 1 buổi thôi chứ. Tình hình là cứ mà sắp xếp nó thế này thì nó sẽ kiểu hơi khổ cho phụ huynh đấy. Đây chúng ta đang đến với lại nút giao giữa Trần Phú và đường Hai Bà Trưng, trung tâm hành chính công. Đây là tập trung xử lý giấy tờ này, đó là theo cái nơi để mà người cần xử lý công việc không phải đi lung tung lang tan trên đường phố để tìm cái địa chỉ tiếp nhận cái xử lý công việc của mình. Tập trung hành chính công nó rất là tiện. Ở một số cái khu vực quy hoạch mới lại thì các sở ban ngành thì họ tập trung thì nó không dễ. Còn nếu mà theo cái quy hoạch cũ thì cứ đắc công cấp ở đâu thì mình làm ở đấy, thì nhiều khu vực có nhiều tỉnh thành ấy thì các cái sở nó khác nhau, nó xa mà nó liên quan đến nhau, để dẫn đến là khi mà tiếp nhận thì xử lý cái vấn đề nó chậm. Người ở quê vào thì cũng không tìm được, nhưng mà ở đây thì bây giờ chỉ cần đến với hành chính công thôi là các bạn sẽ được xử lý một cách nhanh gọn. Và nếu như không có cái thông tin phản hồi thì phải có giới hạn đó mọi người, hiện lại hãy tiếp nhận là phải xử lý á. Đây là một cái điểm thay đổi quá là tuyệt vời. Ngày xưa mình làm giấy phép kinh doanh ở bên Hoa Sen á, thì mình cũng làm ở hành chính công, nó cũng rất là nhanh luôn, không phải thêm chi phí gì cả, cực kỳ nhanh.
đây, vị trí chỗ đây là nó gần cái căn nhà 35 tỷ á mọi người. Nếu mà so căn này với lại Đại Phú Gia thì mọi người chọn căn nào? Nếu anh em xem video nhiều á thì trong cái video 35 tỷ, căn nhà 35 tỷ gần đây, với lại hôm qua video về Đại Phú Gia thì anh em thấy là mình có thể chọn tại khu vực nào. Bên đây thì gần biển thoải mái, nhưng mà diện tích 35 tỷ cho 170 mét vuông, và Đại Phú Gia thì tầm tổng tiền là chúng ta có thể mua được, có thể có được một lô khoảng 400 mét vuông. Rồi anh em xem thử như thế nào. Tại tùy quan điểm nha, trong này thì kinh doanh đồ nó thuận tiện, còn ngoài đó thì ở thôi, tận hưởng thôi nha. Có nghĩa là trong một bài toán đầu tư thì chúng ta thử, vậy thì nó quay trở về ngoài giá tiền thì chúng ta sẽ nói về mục đích sử dụng và khả năng khai thác, tạo ra dòng tiền riêng. Nó cũng là một yếu tố siêu quan trọng. Ok, đã xuống tới đây rồi, tôi chạy chợ này nha mọi người, đi đoạn này để cảm nhận thêm một tí về khu vực chợ trên quanh đường Cao Thắng và Tân Bạc Hổ này. Dưới này còn khá là nhiều sạp trống, chứng tỏ là dưới này kinh doanh không ổn nên người ta chưa thuê, hoặc nó là những sạp sỉ. Ta cứ dồn lên cái đầu lẻ, bỏ cái đầu sỉ nó khá là trống. Rẽ phải thì chúng ta ra Nguyễn Huệ, rẽ trái thì đi đường ra với lại Trần Hưng Đạo nha mọi người. Ở hai đầu phía trên gần quảng trường ấy thì Trần Hưng Đạo với lại Nguyễn Huệ cách nhau rất là xa, nhưng mà càng về phía Mũi Tấn thì nó lại hợp thành với nhau, gần như là hợp thành. Nếu mà Nguyễn Huệ không bị đứt gãy để hợp lại với nhau. Kiểu hình tam giác đó, xuất phát điểm là khu vực Mũi Tấn này mọi người. Đi sẽ qua con đường này Cao Thắng. Đi phía trước đây mọi người có thể cập nhật được tiến độ của chung cư Trần Bình Trọng á, nhưng mà kiểu mới đi hôm bữa xong nó cũng vậy thôi à, nên lại để vào. Tranh thủ về nhà tham gia cái lớp học online kia trước. Lấy bịch thơm lại anh. Nhiêu chị? 190. Mừng hả? Chịu đi à? Bánh gì? Bánh mì á mà Đây là một trong những đại lý gạo lớn. Giá của nó thì cũng sẽ mềm hơn trong cái quá trình đi quay phim, làm thêm. Đằng nào mình cũng phải đi đường á, thì mình hay chọn ở dưới này mình mua á mọi người. Giá trên kia thì chắc chỉ 10k thôi, 5 đến 10k thôi chứ cũng không phải là nhiều lắm. Nhưng mà thuận tiện thì mình đi mình mua ở đây luôn.
với lại ông bà chủ này nói chuyện vui vẻ, thích thú. Làm giàu nhưng mà kiểu người kinh doanh nhưng có cái độ giao tiếp á, thấy thích thì mình mua thôi. Đó thì trong cái kinh doanh này, cái cảm xúc nó quan trọng với mọi người. Chứ nhiều khi mà tính từ di chuyển từ khu vực Nguyễn Thái Học xuống đây mua, với lại công cán đi tiền xăng xe thì cũng đâu có lời đâu, đúng không? Đó thì kết hợp thì cũng gọi là xem thôi, chứ còn không lời. Nên quan trọng lắm, kiểu như họ là đã giữ được chân khách hàng cũ như Thi rồi á. Mình cũng hay đi ngó để xem các cái địa điểm họ tấn công ở vì sao, để mai mốt biết đâu mình phát triển một cái thương hiệu nào đó lên sao, đúng không? Liên không phải chuẩn bị cho tương lai chứ, biết đâu cái giàu có nó ập đến làm sao. Né không kịp thì sao mọi người. Thông thường ấy là sao nhờ, kiểu như là giàu có bất ngờ nó khó lắm, phải đi làm á, đi làm tích lũy dần rồi mới gặp cơ hội. Còn không làm ngồi chờ không thì sao nhờ, nhắc tới mùa quýt, mùa cam, mùa ổi, mùa xoài của những năm tháng sau này. Đấy. Còn Thi cũng luôn chia sẻ là trừ những gia đình có được cái khối tích lũy tài sản tốt. Hôm bữa trước có nghe vợ Thi kể là có một cái vị khách hàng kia xây nhà xong rồi, thế là vợ mình cũng làm bên xây dựng đấy, thì có nghe câu chuyện quanh quanh là anh chị là rất là giỏi rồi, giàu rồi, nhưng mà bố mẹ thì cũng thương con khổ nên là để lại cho con có 100 tỷ làm ăn thôi, còn tiền khác thì vẫn để giữ cho mình. Đấy, nó số nó nhỏ vậy thôi chứ thiệt tình mình nghe và mình thấy mình phải phấn đấu lên cho con mình phải được như vậy. Ok, kể chuyện vui thôi nha mọi người. Cuộc sống nó rất là nhiều cái điều mà sao nhờ, điều chúng ta phấn đấu cả đời là bằng người khác sinh ra đã có rồi ấy. Giống như trong câu chuyện của Thiên Long Bát Bộ, điều mà Mộ Dung Phục theo đuổi cả đời thì Đoàn Dự sinh ra đã có rồi, nhưng mà người mà Mộ Dung Phục có một cách dễ dàng là Uyên cô nương gì đó thì Đoàn Dự lại rất là cực khổ để có được. Nhưng mà hai nhân vật này thì nó lại theo đuổi cái điều của người ta muốn. Nên nhiều anh em xem video thì sẽ cũng có xem có nhiều ý kiến trái chiều, bởi vì tôi là bây giờ tôi nghèo, tôi thích tiền, thế nhưng mà anh em khác thì đầy đủ rồi thì muốn đi chơi, muốn mở rộng kiến thức Tây ta các kiểu đấy. Rồi anh em khác là trải qua những cái khổ cực và gian lao cuộc sống rồi thấy những cái điều tôi nói nó rất là đơn giản, nhưng mà anh em cũng phải hiểu rằng là có những người sinh ra họ cũng chưa có trải nghiệm nhiều đâu. Nếu mà họ vô tình họ xem được video của mình ấy thì nhắc nhở họ ở một cái điều xí nào đó thì cũng là một điều tốt rồi, vui rồi. Đó, nên anh em cũng đừng quá khắt khe với một nội dung nào đó. Anh em lên mạng cũng thấy nhiều kênh họ phát triển những cái kiến thức rất là đơn giản, nhưng mà mục tiêu của chúng ta là, một là chúng ta đã tìm sai kênh, và hai là chúng ta chưa hiểu mục tiêu của họ phát triển rồi. Có những kênh các bạn chỉ làm để giáo dục cho các em từ 9, 10, lớp 9, lớp 10 đến nó làm đại học thì các em lại xem, và chúng ta lỡ vào xem thì chúng ta sai rồi. Đấy, chúng ta không học gì là chúng ta đã đóng vào cái tâm hồn mình là một phần. Thứ hai là chúng ta không phải là khách hàng mục tiêu của họ, nên cũng đừng đánh giá quá nhiều nha. Đấy thì đây là cái điều mà Thiên hay thấy trên mạng, mọi người đều cho mình là cái quyền phán xét tất cả. Chúng ta chỉ có nên phán xét chính bản thân mình là nhiều thôi, còn phán xét người khác ấy thì cũng được, nhưng mà phải đặt ở nhiều góc cạnh, khía cạnh khác nhau, đừng ở một vị thế chủ quan. Nếu mà nghe câu chuyện vô thường trên mạng mà chưa hiểu được cái bối cảnh nó như thế nào thì nó lại không đúng. Nhưng mà chính vì vậy nên là nhiều creator, đó là người tạo nội dung á,
thì họ sẽ tạo ra những nội dung để kích thích anh em phản biện các kiểu. Đó, nó chỉ là một tình huống nhỏ thôi, và chắc chắn là biết là sẽ tranh cãi, sẽ trái chiều, nhưng người ta sẽ tạo ra để kích thích cái sự tò mò, kích thích cái sự phán xét của mỗi người. Và theo cái lịch trình, theo cái lập trình và đánh giá của AI ấy, thì cái nội dung nào mà có nhiều phản hồi, có nhiều ý kiến trái chiều thì nó sẽ kích thích mà không gây ảnh hưởng đến xã hội nha. Nên nó sẽ gửi đến càng nhiều người hơn nữa, tại vì nó đang thu hút lượt xem mà. Nên mà khi mà tiếp cận với xã hội thì chúng ta phải hiểu được cái mạng xã hội, phải hiểu được cái tính như vậy. Nếu một nội dung nào đó nó xấu, anh em nên tránh xa ra, đừng có thúc đẩy nó tăng lên. Là nó là mạng xã hội tự nhiên người ta sẽ dìm xuống thôi. Còn mà nếu mà người tung tin họ muốn thì họ có thể chạy quảng cáo, nhưng mà hết chạy quảng cáo thì đó thôi. Đấy. Nó là tin nóng hổi thì hay được xem nhiều là vậy á, kích thích. Còn Thi cũng nghiên cứu thấy là giải trí rồi thì nhiều người xem hơn, còn về kiến thức, về đời sống, về chia sẻ thì nó ít người xem hơn. Tại vì áp lực cuộc sống quá nhiều, bước vào một cái thế giới mạng xã hội thì một là thể hiện cái tôi, hai là giải trí thôi. Tôi lập kênh này tôi cũng thể hiện cái tôi của tôi nè. Có một điểm nhờ cái kênh này thì nhiều khi á mình cũng phải tự đối chiếu lại kiến thức. Nhiều khi tôi ngồi tôi xem video của mình, tôi thấy cái đoạn này sai tôi vẫn thể sửa nha anh em. Đó, tôi vẫn hay xem video của mình này. Đấy cũng là một lần mình nhìn lại cái khả năng giao tiếp của chính mình như thế nào. Ok, cảm ơn anh em nha. Tôi dừng video thôi.